Was added to the exposition of the museum quite recently, a few years ago, and the main idea to explain people how our planet was formed. But mainly it was focused, exposition was focused for children and meant for children, because I'm sure you've seen so many documentaries, familiar with great variety of theories. But I'd like to tell you, just summarize all the information you know. There are plenty of theories about this topic, but quite interesting detail is that there are two most popular ones. The first one is based on Bible, God created everything. The second most popular theory is based on Big Bang in the space. So this is the scientific station originally was, so that is why they focused on this theory. Đây là một mô hình chủ yếu là nhằm giới thiệu cho trẻ con để người ta có cái hình dung cơ bản hơn về cái sự hình thành của cái hồ Baikal này. Tuy nhiên thì có rất nhiều các cái giả thuyết cũng như là cái truyền thuyết khác nhau liên quan sự hình thành này, và thường thì người ta nói rằng là hồ Baikal nó là một sự bí ẩn và đến bây giờ vẫn chưa có lời giải đáp. Một trong những giả thuyết người ta cho rằng đó là theo giống như Kinh Thánh, Chúa tạo nên tất cả và Chúa tạo nên hồ Baikal. Cái điều đó là cái điều không ai lý giải được. Một cái điều lý giải thứ hai, một cái truyền thuyết nữa là người ta cho rằng là đây là một hậu quả, tức là hiệu ứng hay là hậu quả của một cái trận nổ Big Bang trong vũ trụ, và nó tạo ra một cái khe nứt ở trên quả địa cầu này, và sau đó thì là nó, tức là do cái sự địa chấn khác nhau thì là nó dồn nước vào cái khu vực này và tạo nên cái hồ Baikal. Nhưng cũng không ai lý giải được rằng là cái hồ Baikal đấy với tuổi đời gần 000 năm mà nó vẫn tiếp tục được trưởng thành. So what I'd like to ask you to do is take a look to the globes located at every skin right here and behind of you, and take a look to the shape and the number of the continents that took place on our planet and the historical period that is mentioned right above, 3,700 to 2,500 million years ago. That's how our planet looked like. The number of the continents, I mean the plastic skin, number of the continents and their shape was. And now look around and take a look to your right and left, walking this way, and see that there was 5 huge catastrophes on our planet, as a result of which all it... Trong cái văn phòng này quý vị có thể nhìn thấy ở phía trên người ta có một quả địa cầu, và với phía dòng trên cùng ấy thì nó là cái thời gian từ 3.700 triệu năm cho tới 2.500 triệu năm trước đây, thì cái trái đất của chúng ta, quả địa cầu của chúng ta, cái mô hình, tức là cái sự phân bổ các lục địa ở trên quả địa cầu này, và trải qua thời gian thì nó có sự biến đổi về mặt địa hình, địa chấn thông qua các cái hình thái khác nhau. Ví dụ như là từ 2.500 triệu năm cho tới 542 triệu năm trước đây, thì quý vị có thể nhìn thấy được sự thay đổi về cách phân bổ các lục địa ở trên địa cầu. So as you remember from your background, you know that the first life creatures appeared in the water, then they started to get to the surface, there was a cold age, suddenly happened, and of course some of them died, the others got back to the water, and then the process of evolution started to take place once again. So this climate change took place 5 times, there were 5 huge catastrophes on our planet, and there was a period when there was only one big continent, and then they started to divide into many smaller ones. So little by little we get to the modern shaped globe that started at the time of the dinosaurs. It was roughly 75.5 to 30 million years ago. Nếu như quý vị đọc về các cái kỳ biên niên sử cũng như là sự phát triển về lịch sử nhân loại hay là sự phát triển của thế giới này, thì trong cái thời kỳ sơ khai trước kia thì sự sống đầu tiên xuất hiện trong nước, đó là một cái phân tử đơn bào, và sau đó thì nó bắt đầu phát triển lên thành các phân tử đa bào, và nó phát triển dần thành sự sống. Đấy là một trong những nghiên cứu khoa học mà có thể chứng minh được sự sống đầu tiên trên trái đất. Tuy nhiên thì có rất nhiều cái chuyên thuyết khác nhau dựa theo tín ngưỡng khác nhau. Có những người nói thì đấy là sinh vật là sự tạo nên của Chúa Trời, và tất cả các sinh vật đó đều có số phận cũng như cái phần khác nhau cả. Ví dụ như là người nó sẽ có rất nhiều các chủng loại tộc khác nhau, và chủng tộc khác nhau đó cũng là do Chúa Trời tạo nên. Chứ bây giờ chúng ta bảo là cùng một cái người tạo nên, tại sao có người da trắng, có người da đen, có người da vàng, thì cái đó rất là khó lý giải. Tuy nhiên thì trải qua thời gian chúng ta thấy rằng là sự phân bổ các lục địa trên địa cầu này nó khác nhau rất nhiều, và cái phần cách đây 65,5 cho tới 30 triệu năm trước đây thì cái phân bổ địa cầu nó gần tương tự giống như địa cầu chúng ta đang ở bây giờ. As one of the brightest proofs of that fact that once they were the land where dinosaurs used to live, you can see that over here some of them presented on the pictures. You can see mammoths, you can see rhinoceros, lions, and many other ones. And their bones are very, these are the bones that were founded here. And even digging in gardens, from time to time, people not only making the different kind of excavations on purpose, but also even digging in a garden, they managed to find the bones of ancient animals. Và trong cái thời kỳ kỷ nguyên kỷ Siberia, như quý vị có nhìn thấy trong cái thời gian trước kia,
thì nó đã có rất nhiều cái hệ sinh thái sống trên trái đất này, và thông qua cái công trình khảo cổ của các nhà khảo cổ học thì người ta tìm thấy rất nhiều cái di chỉ của các cái loài động vật mà như nhìn thấy ở trên bản đồ, những cái con khủng long hay những con thú rất là lớn, có cái bụng thì lớn. Thì tất cả những cái mà gọi là di tích khảo cổ thì đã chứng minh rằng là những con vật này đã tồn tại trong cái kỷ nguyên, người ta sử dụng cái phương pháp phân tích các con thì người thấy rằng là tất cả những cái con vật này đều tồn tại với thời gian là trùng với cái thời gian thành lập, tức là hình thành cái phần gọi là cái địa cầu hiện tại bây giờ của chúng ta là thời kỳ kỷ Jura, mà chắc là các anh chị có đọc sách cũng như là nghe thấy rất nhiều bộ phim nói về thời kỳ kỷ Jura. One of the representatives of that period, historical period of the development of our planet, you can see right over here. This huge fish is a sturgeon. Black caviar comes from. But the theory that the sturgeons were brought here artificially, you know, by human beings from Caspian Sea is not true. This is the fish quite typical for the Lake Baikal. And when this size fish was caught, people managed to get 9 kilos of black caviar. But to see the origins from, I mean, a certain stage of development of the fish and transformation, evolution process from water to the ground, one can see that their head was rather flat and the shape reminds you the shape of the crocodile head. Trong cái thời kỳ gọi là sau nghiên cứu khoa học thì cái hệ sinh vật ở cái khu vực Baikal này rất là đa dạng, và một trong những cái gọi là sinh vật phổ biến nhất ở trên hồ này đó là cái con cá tầm. Con cá tầm này với một cái trọng lượng khoảng 9 kg, với một trọng lượng tương đương như thế này thì có thể cho ra 9 kg trứng cá hồi đen, tức là trứng cá đen. Nó là cá tầm không phải là trứng cá hồi, nó là cái trứng cá đen mà cái black caviar mà mình hay ăn đấy. Và cái theo chứng minh rằng là cái việc mà hình dáng của con cá như thế này nó chứng minh rằng là nó có một sự chuyển đổi giữa cái cuộc sống trên cạn và cuộc sống dưới nước, bởi vì là cái đầu của nó rất là phẳng và nó giống như con cá sấu. Now I'd like to draw your attention to this screen and tell you how Lake Baikal was formed. You know, when we think about formation of Lake Baikal, we've got to think about a process of drifting continents. All our continents are drifting. It's not a constant thing. But what I'd like to tell you is that we've got to think about India. The territory, I mean the Indostan, not the country India, but Indostan. You know, once Indostan was the part of the African continent, then it divided from the mainland like an island and started to float in the ocean like Australia does these days for 80 million years. And then it stuck to the Eurasia continent. This is Indostan, it's coming to the Eurasia continent and started to push really hard. So as a result of this push, that is in India, I must confess, is still, I mean, Indostan is still pushing really hard. That's why Lake Baikal is growing. That's why we live in a seismic activity zone. And that's why the shores of Lake Baikal growing. It's not a theory. Scientists, all scientists come to conclusion that one day Lake Baikal will grow that much that it will break the Eurasia continent into two. Most likely join some other water resources, get salt water, but of course millions of years is supposed to pass. Đây là một trong những cái giả thuyết về cái phần hình thành của hồ Baikal. Bởi vì theo cái truyền thuyết, không phải theo như thế mà theo các nghiên cứu khoa học, các nhà khoa học đã chứng minh được rằng là trong thời gian trước kia những cái phần lục địa trôi nổi ở trên địa cầu của chúng ta chứ không phải là cố định. Và hiện tại bây giờ cũng thế, và theo như giả thuyết trước kia thì India tức là một phần của cái lục địa Ấn, cái gọi là lục địa Ấn, nó trôi nổi và nó áp dần vào cái phần lục địa chính và tạo nên một cái sức ép vô cùng lớn, và đó chính là nguyên nhân hình thành hồ Baikal. Và đến hiện tại bây giờ những cái phần lục địa đó nó vẫn trôi nổi và vẫn ép vào, và theo các nhà khoa học nói rằng là trong thời gian trước đây, tức là cái thời gian trôi nổi đó nó mất khoảng 80 triệu năm, và đến thời gian đến bây giờ thì nó vẫn tiếp tục ép vào với nhau, và người ta nói rằng là khoảng mấy chục triệu năm hoặc là có thể 100 triệu năm nữa thì có thể là cái hồ Baikal nó sẽ vẫn tiếp tục lớn và nó sẽ chia đôi cái lục địa Âu Á ở phía bên này, tức là phần một nửa châu Á phía bên này, tất cả làm đôi. Cái phần đó là cũng phải là có một trong các phần khả năng có thể xảy ra trong tương lai. So over here you can see the last catastrophe on our planet when the dinosaurs died. You saw the glacier coming, and the whole territory of our planet was covered with ice, few meters, maybe 7 up to 10 meters ice. Everything was covered except this region. You know, here there were also glaciers, but glaciers were only at the bottom of the valleys. The top of the hills, the tops of the mountains were left open. So that's why we have very special areas where the very ancient organisms still managed to survive. Và nếu như quý vị đã từng nghe tới cái thời kỳ kỷ băng hà, tức là cái thời kỳ diệt đại
gọi là đại diệt chủng của tất cả cái thế kỷ kỷ Sura và dẫn tới sự tuyệt chủng của toàn bộ các cái loài sinh vật trên trái đất. Tuy nhiên thì người ta nói rằng là tất cả mọi nơi trên địa cầu lúc bấy giờ đã bị phủ toàn bộ bằng băng tuyết, và cái thời kỳ kỳ băng hà đó là cái thời kỳ đen tối nhất trong lịch sử và đã phá hủy hoàn toàn cái hệ sinh vật trên trái đất. Tuy nhiên nó lại ngoại trừ cái khu vực này. Bởi vì sao? Bởi vì theo như là nghiên cứu khoa học thì với gần đấy triệu năm và với tuổi đời của hồ Baikal thì sẽ không có bất cứ một sinh vật nào sống lâu hơn cái thời kỳ kỳ băng hà và thời kỳ kỳ Sura đó. Tuy nhiên ở trong cái phần gọi là nghiên cứu địa chất của khu vực hồ này thì cái gọi là băng hà hay băng giá nó chỉ phủ ở phía dưới, mặt phía dưới, còn phần trên phần núi thì nó vẫn không bị bao phủ bởi băng giá tại khu vực này, và chính vì thế người ta vẫn có những cái gọi là hệ sinh động thực vật, những cái hệ động thực vật cổ xưa nhất tìm được ở khu vực này. So now I'd like to draw attention to this map. This is Lake Baikal. We are right over here at the mouth of River Angara. Over here you can see delta of Selangor River that comes from Mongolia and brings 51% of the inflow, feeding the lake. And all the other rivers, you see all those plenty of blue lines everywhere. All of them are feeding the lake. You know that if you take a look down there, you can see another lake. Lake Hupsugul, that is located in Mongolia. Since the time immemorial, or whenever first explorers got here, they heard the stories from local tribes that told them that they used to call that lake a younger brother of Lake Baikal. They were puzzled, they didn't know what are the origins of this theory, and as the time passed, they've been studying this thoroughly, and they realized that as Hindustan started to push, Himalayas started to grow, and they divided Lake Baikal into two. Quý vị, chúng ta đang đứng ở khu vực phía dưới này, đây là cái vực mà cửa sông Ankara nối với hồ Baikal, và đây là như lúc nãy có giới thiệu với quý vị, đây là cái con sông duy nhất có cái lưu lượng nước chảy ngược, tức là chảy từ hồ Baikal ra phía bên ngoài đi lên xuống khu vực Bắc Băng Dương, và tất cả những cái dòng sông nhỏ ở đây là toàn bộ cái hệ thống dòng sông, hơn 360 dòng sông đổ vào hồ Baikal. Lượng nước đấy là lượng nước thu hút tức là từ các nguồn sông khác đổ, tất cả các dòng sông khác đều đổ vào hồ Baikal. Tuy nhiên chỉ có duy nhất dòng sông Ankara là chảy ngược. Và cái khu vực đất, cái khu vực này là cái khu vực ở tức là cái khu vực Mông Cổ, thì cái dòng sông ở đây chảy vào hồ Baikal chiếm khoảng 1% cái trữ lượng nước chảy vào hồ Baikal. Tuy nhiên thì ở Mông Cổ có một cái hồ khác. What's the name of this one? Hupsugul. Hupsugul. Và theo truyền thuyết của những người Mông Cổ, người ta tin rằng là đây là một người anh em của hồ Baikal, và người ta cho rằng do cái sự biến đổi của địa chất địa cầu, tức là cái sự biến đổi ở trong cái phần địa chất, người ta ép lên ép xuống, và cái rặng Himalaya nó lớn lên, nó thay đổi và nó chia cắt cái hồ Baikal này làm hai, và đó là lý do tồn tại hai cái hồ này. Okay, remember the legend I told you about Lake Baikal and River Angara, about beautiful girl who ran away to her beloved? But you know, before she had run away, and she was trapped by her father, sort of a cage, you know, just to wait for another river to come and marry her, chosen by her father. But you know that she had a very, she really fell in love with that guy, and she wanted to be with her beloved. And she asked all these tributaries to fulfill her, to help her to overjump sort of a cage and run away. And they did. They helped her, and she had a very beautiful necklace around her neck, so that to express the gratitude to all those rivers and tributaries, she tore it up and threw. That's how local tribes people explain why we have a great concentration of deposits of natural stones around Lake Baikal. Và các anh các chị có nhớ ra cái truyền thuyết về một cô nàng rất xinh đẹp tên là Ankara, người đã gọi là có một cái tình yêu bất hủ với một dòng sông khác, một cái chàng trai gọi là người yêu trong mộng của mình, và để mà trốn thoát được cái gọi là cái sự kìm kẹp và cái sự bất đồng ý kiến của người cha là ông bố hồ Baikal, thì cô ấy đã cầu xin tất cả các dòng sông khác tạo cho mình cái năng lượng để mình có thể vượt qua khỏi cái sự ngăn cản của người cha, và để có thể đi ra ngoài gặp được cái người mình mong muốn. Thì cô gái này có một cái chuỗi vòng cổ rất là đẹp, và để mà bày tỏ sự cảm ơn của mình đối với tất cả các dòng sông khác thì cô đã đứt cái chuỗi vòng cổ của mình ra và tung ra để cảm tạ tất cả mọi người. Và đó chính là tại sao trên cửa các dòng sông ở trên hồ Baikal có rất nhiều những cái viên đá, những cái hòn đá. Người ta cho rằng truyền thuyết đó là từ cái vòng cổ của nàng Ankara để lại.
That's how we explain why we have some of the deposits presented here. You can see amethyst over there, the first one. The blue one is lapis lazuli. This is jade, nephritis of various kinds, white, gray, green, almost dark, black, and so on and so forth. And the most rare one is this purple stone I told you about, the only deposit on the whole planet, that is called charit. Charit, the stone of charm. Và từ các cái cửa sông đó thì người ta có thể tìm thấy rất nhiều những cái dạng đá, màu đá, sa thạch khác nhau ở trong các cửa sông. Và có rất nhiều loại, ví dụ như amethyst hoặc là lapis hay là nephria. Nhưng mà ở hồ Baikal này có một cái loại đá gọi là đá tím. Loại đá tím này là cái loại đá duy nhất tồn tại trên địa cầu này mà không có bất cứ một nơi nào khác trên thế giới có được. According to the beliefs, it is called the stone of charm, and it brings harmony in the relationship of ladies and gentlemen, good health, wealth, and all the best to the families who have that kind of stone. Và theo truyền thuyết thì cái màu đá này gọi là màu đá charm là quyến rũ hoặc là cái gọi là mê đắm, hay là gọi là viên đá mê đắm, bởi vì có thể bất cứ ở đâu, bất cứ chỗ nào với cái viên đá này thì chuyện tình hay là chuyện tình cảm hay là gọi là mối quan hệ của các chàng trai cô gái sẽ được chặt chẽ hơn. There's a great variety of marbles, quartzes, and further there in the corner you can see mica, mineral. Before the glass was invented, they used mica for the windows. Mica. This is mica. Mica. Tức là cái này là cái mica. So right over here you can see a computer that shows the tremblings online. You know, there are over 30 seismic stations located all over Lake Baikal, and this one shows what's going on at the bottom of Lake Baikal online. Every single second there is an earthquake. Most of the tremblings we do not feel because such a huge volume of water suppresses it. But from time to time, according to the statistics, we have a very strong ones, up to maximum, according to the international Richter scale. The concentration for the period from 1950 to 2009 are presented over here. You see the biggest, the most powerful and strongest are marked with this big star. There's a small star and plenty of circles of various diameter. So also represent, you can see a year roughly we have up to 10,000 earthquakes. So really huge amount of earthquakes. Cái này đó là cái hệ đo địa chấn ở dưới đáy hồ Baikal, được đặt ở trong tức là một số các khu vực khác trên hồ Baikal để đo địa chấn. Và theo như người ta nói rằng là mỗi một cái giây đều có những cái địa chấn lớn mạnh, lớn nhỏ khác nhau xảy ra dưới đáy hồ Baikal, và ở đây là nó là online, tức là nó truyền trực tiếp vào đây và mình có thể biết được cái gì đang xảy ra diễn ra dưới đáy hồ Baikal. Và trên này nó là một cái gọi là cái bản đồ sơ đồ địa chấn của cái hồ Baikal này từ năm 1950 cho tới tận năm 2009. Và với cái số lượng như thế này thì người ta dự tính rằng là một năm có khoảng 10.000 các trận động đất lớn nhỏ nhau diễn ra ở trên hồ Baikal. Và trận động đất lớn nhất được diễn ra vào tháng 29 tháng 8 năm 1959 với cái độ về địa chấn là 6,8 độ Richter. That's the earthquake you just pointed took place, if you look back in the chronicles, in 1863, when as a result of the huge tremble, a huge territory over 200 square kilometers sank down under the water, with all the settlements, with all the people, animals, with everything. It was in 1862. 1862. Vào năm 1862 thì đã có một cuộc địa chấn khá là mạnh và nó đã làm chìm khoảng 200 km vuông xuống đáy hồ Baikal. Toàn bộ về gọi là nó tự nhiên biến mất hoàn toàn luôn ạ. So on the photos you can see the recent earthquakes that took place all over the world. This is China 2011 7.8, Chile 2010 8.8. You can see the damage. This is Turkey 2011 7.3. This is Japan 2011 7.4. Ở đây nếu mà quý vị muốn so sánh là cái mức độ thiệt hại của các cơn địa chấn đấy như thế nào thì quý vị có nhìn thấy ở trên bản đồ ở đây. Ví dụ như là ở Trung Quốc năm 2011 với độ địa chấn là 7,8 độ Richter thì cái độ phá hủy của nó đã là tương đương như thế này rồi. Và Chile năm 2010 với độ địa chấn là 8,8 độ Richter
Và cái này là Tunisia. What is it? Turkey. Thổ 7.3 Thổ Nhĩ Turkey. Kỳ năm 2011 với độ địa chấn là 7,3. Và cái này là Nhật Bản 7,4 độ Richter, đã là như thế này rồi. Nhưng mà ở dưới đáy hồ gần như chúng ta không cảm nhận được bởi vì nó quá sâu. Với cái độ địa chấn là 6,8 độ Richter là cũng rất là lớn rồi. Tuy nhiên thì cũng chưa thấy gì. Và bên kia nữa vào năm 1957 thì độ địa chấn lên 7,6 độ Richter. So just a few seconds ago, I'm sure most of you noticed that the screen was all red because the amplitude was really high. But I've got to just calm you down and learn and teach you how to learn and how to read the scale on this computer. You know that if you come here and you see that the line goes like this with the highest amplitude, it means nothing to worry about. It is the trembling, but it means that the tension is not growing, and it is good. Nothing serious is going to happen. But if you come here and you see the flat line from few seconds to few minutes or even maybe hours, that happens very rare. It means that something serious is going to happen, like on these pictures. Nếu như mà quý vị nhìn vào bản đồ này quý vị có thể không hiểu, nhưng mà chúng tôi sẽ cho quý vị một vài cái điểm thông tin cơ bản nhất. Tức là nếu quý vị đến đây nhìn thấy bản đồ này, nó có thể lên xuống và rất bất thường như thế này. Tuy nhiên những cái điều mà nó lên xuống như này là chuyện rất bình thường. Có thể địa chấn đang xảy ra nhưng nó sẽ không ảnh hưởng bất cứ cái gì đến chúng ta cả. Nhưng nếu quý vị đến đây mà nhìn thấy một cái đường thẳng trong vòng vài phút, khoảng gần mấy chục phút, hoặc có thể là vài tiếng, hoặc có thể là rất lâu, thì tức là sẽ sắp sửa xảy ra một cơn địa chấn cực kỳ lớn, và lúc đấy mọi người sẽ phải bị cảnh báo. Tức là bao giờ cũng thấy sóng lặng trước khi biển động. Nếu thấy đoạn video này không làm mất thời gian của quý vị và các bạn, vui lòng ủng hộ kênh bằng cách nhấn vào nút chuông hoặc subscribe hay logo suutapHAY để nhận thông báo các video tiếp theo. Xin cảm ơn, hẹn gặp lại quý vị và các bạn.